Và lời đầu tiên không nói không biết xin gửi tới quý vị khán giả lời chúc năm mới nồng nhiệt nhất, mà chúng tôi hy vọng quý vị đã có một kỳ nghỉ thật tuyệt vời ở nhà cùng với người thân và người xung quanh. Ai cũng kêu ở nhà mà bắt người ta ở nhà từ tháng 3 tới giờ. Bộ bây giờ chưa hết giãn cách xã hội nữa anh. Em cũng muốn đi chơi, đi thăm gia đình dịp lễ 2021 rồi, nghỉ xíu đi. Bây giờ anh không cho em đi du lịch á thì sao em cho ông bà cha mẹ anh chị cô dì chú bác cậu mợ có được cái video này đây? Thì đồng ý, em nhìn cái mặt của anh có phải là cái mặt muốn ở nhà hay không? Không. À, và New Year, New Me nhưng mà still all Covid, cho nên là bây giờ chúng ta vẫn phải coi Covid như là lúc cao điểm, lúc tháng 3 vậy đó. Chuyện như là giãn cách xã hội hay là đeo khẩu trang hay là chỉ thật sự ra ngoài khi không cần thiết đều là những việc rất quan trọng. Ai cũng thấy mệt hết. Nhưng mà cái con Covid này giống như là cái con ma trong chuyện ma Nguyễn Ngọc Ngạn, nó vẫn còn đâu đây nè, nó vẫn còn ám mình, cho nên là mình không có, nó chưa có tha cho mình đâu. Cho nên là mình vẫn phải an toàn, chấp hành giãn cách xã hội và đeo khẩu trang và chỉ thực sự ra đường khi không cần thiết mà thôi. Anh làm em nhớ cái phần chuyện ma, một phần tuổi thơ mà em đang cố quên. Vậy là tại du lịch mùa holiday nên càng phải giãn cách, cẩn thận ha anh. Mà rồi giãn cách mà nó vẫn làm trời làm đất thì sao? Theo những gì mình biết về COVID thì người ta còn phải đợi đến 2 tuần sau khi tiếp xúc với con virus này để biết rằng mình đã nhiễm hay không nữa. Thì đó, bởi vì chúng ta nên càng phải nghiêm túc và an toàn hơn. Có dữ liệu chứng minh đàng hoàng, có nghĩa là từ khi Covid bắt đầu tới giờ thì đã có hơn 19 triệu ca nhiễm Covid. Như vậy là đã có tính xác suất là 1 trên 17 người đã tiếp xúc với bệnh virus này. Vậy mà đã có hơn 1,3 triệu người điêu các sân bay ở ngày 27 tháng 12 và trước ngày đó, ngày Noel là 3,8 triệu người. Thì không biết là ai chứ mình thì mình không có thể nào mà chịu được cái rủi ro như thế này. Cố quá, đi du lịch là thành quá cố đó nha mọi người. So với năm 2019 thì tính ra không có ai đi du lịch năm nay luôn đó anh. Vậy là mình đã tiến bộ và cố gắng phòng ngừa nhiều lắm rồi đó. Nhưng mà tại sao cuối năm 2019, lúc mà mình vừa mới nghe ngóng chút ít là có dịch từ bên Trung Quốc thôi mà vẫn về nhà được mà, tại sao năm nay lại khác vậy? Dịch thì dịch chứ, bây giờ nhớ nhà với lại nhớ thịt ngâm mắm quá thì cho đi xíu thôi, được không? Đi một xíu hoặc là đi xa lắm luôn á nha. Tại vì mọi người nên nhớ năm ngoái ở Vũ Hán, bệnh Covid này nó thừa dịp Tết âm lịch để mà nó cùng người đi du lịch nó phát tán mầm bệnh khắp mọi nơi. Vậy thì điều gì là làm chúng ta nghĩ rằng con virus Covid tại Mỹ năm nay nó lại không làm điều tương tự. Bác sĩ Fauci cũng đã dự đoán rằng trong tháng 1 sẽ có số ca tăng mạnh khi mọi người trở về từ những nơi mình đi thăm gia đình hoặc là đi nghỉ đông. Học 1 năm rồi, học ăn, học nói, học gói mang về, chúng ta phải nên nhớ rằng có rất nhiều bài học trong quá khứ chúng ta chỉ không muốn học mà thôi. Em thấy cái con virus này nó tốn có vài tháng mà nó qua được Mỹ rồi nó có quốc tịch Mỹ luôn tới Ờ, em thấy hơi bất mãn đó em, tại em tốn tới 10 năm mới có được cái thẻ xanh thôi đó. vậy là em dở hơn Covid rồi. Thì đó, nhưng mà thôi được rồi, muốn em ở nhà thì ở nhà, nhưng mà em tưởng Mỹ cái vaccine mà, thời thế khác rồi anh. Em cũng có biết chút ít về cái vaccine này nè, muốn nghe không? Sao? Khác sao? Biết sao nó nghe coi. Ok, để kể cho em biết á, là nó tiêm nhiều đợt. Đợt đầu tiên là ưu tiên cho các nhân viên y tế và người dân ở khu chăm sóc dài hạn. Đợt thứ hai dành cho những người làm những công việc tuyến đầu nhưng không phải nhân viên y tế, như là những người bán hàng, những người làm việc ở trường học và những ai trên 75 tuổi. Cuối cùng là những ai từ 65 tới 74 tuổi và những ai có bệnh lý nền nghiêm trọng từ tuổi 16 trở lên. Sau đó mới đến tất cả những người nam thanh nữ tú như mình rồi được tiêm phòng. Nhưng hiện tại các nhà khoa học vẫn đang tìm tác dụng phụ của vaccine đối với những trẻ vị thành niên từ 16 tuổi trở xuống. Đúng rồi, vaccine sẽ đầu tiên được dành cho những người ở tuyến đầu. Vì vậy chúng ta không phải là người ở tuyến đầu, chúng ta phải cực kỳ cẩn thận cho tới lúc đó. Và vì chúng ta là không phải người làm trong những khu y tế thì chúng ta sẽ được tiêm vaccine sau. Và tới cái lúc đó vaccine đã là một sản phẩm cực kỳ hoàn thiện và đã được update nhiều lần. Bởi vì có nhiều người nói là không tin vaccine hay là nghi ngờ sự an toàn của vaccine. Thì tôi xin hỏi bạn một câu, là bạn phải là bác sĩ hay không? Sao không? Ok thì tôi không quan tâm bằng cái gì hết rồi đó, xong. Cho nên chúng ta vẫn phải giữ cảnh giác và giữ an toàn cho tới khi mình nhận vaccine, đó là như vậy.
Thôi, giờ không cho tôi đi thì tôi kiếm chuyện. Nghe nói là bên Anh xuất hiện một chủng virus mới. Báo đài đưa tin là nó lây lan rất là nhanh, mà hiện đã lây lan đến Mỹ rồi đó. Bây giờ nó lây bên em, mà em chưa tiêm phòng, thì vaccine mới có phòng chống được nó hay không? Thì đây cũng là một câu hỏi dành cho những chuyên gia y tế, và thực sự mình không phải là họ cho nên mình không biết. Và nhiều chuyên gia đã nói rằng đột biến virus là chuyện bình thường, và cũng sẽ không có cái chỗ vaccine nào đã chứng minh rằng họ chữa được chủng mới. Nhưng mà chúng ta cần phải nghiêm túc chấp hành giãn cách xã hội và tin tưởng vào chuyên gia y tế, và để họ phát triển nên vaccine thành một cái vaccine tốt và hữu hiệu nhất. Vậy là mình phải càng tuân thủ các biện pháp phòng chống như trước. Nhưng em có thấy là mấy ông bà ở Huntington Beach hay biểu tình không thích tuân thủ đeo khẩu trang gì đó. Chủng mới còn lây nhiễm mạnh hơn nữa. Mà bệnh viện thì sắp gánh không nổi rồi đó, phải không? Đúng vậy, tại vì mỗi lần nghỉ lễ là số ca lại tăng lên bất bình thường luôn. Chỉ vì một Thanksgiving thôi mà đã làm tháng 12 trở thành một tháng nghiêm trọng nhất đối với Covid trong năm, với hơn 100.017 ca nhập viện và 54.000 ca tử vong vì Covid. Sao mà nãy giờ anh toàn nói chuyện sầu não không à? Bây giờ mình nói chuyện vui không? Anh nói chuyện Trung Quốc đông người, nói đi. Ok, bây giờ nói chuyện vui nha. Và thật sự ra đã có rất nhiều nước đã chiến thắng Covid. Chúng ta có thể kể đến như Úc, Bahamas, Brunei, Campuchia, Djibouti, Fiji, Iceland, Lào, Morocco, Mongolia, New Zealand, Singapore, Đông Timor, Taiwan. và cuối cùng các bạn đáng xem là nước nào? Việt Nam. Đúng rồi, đúng rồi. Việt Nam đã là một nước được coi như là đã đánh bại Covid và đã chống Covid rất hiệu quả. Và còn nhiều quốc gia khác đang sắp giành được cái chiến thắng này. Và chúng ta còn phải học hỏi họ rất nhiều thứ, chẳng hạn như 7 điều này. Đó chính là hành động liền, không có chờ đợi gì cả, hành động càng sớm càng tốt. Cái thứ hai là nghiêm túc cách ly, giãn cách xã hội. Cái thứ ba là không đi du lịch tràn lan. Cái thứ tư là ai cũng sẽ được xét nghiệm trên diện rộng. Và thứ năm, đeo khẩu trang, không cần tranh cãi. Thứ sáu, theo dõi nguồn lây. Và cuối cùng là không mở cửa xã hội trong khi số ca vẫn đang tăng. Cảm ơn tiến sĩ Kiên Định Chi. Dù vậy thì vẫn còn quá nhiều điều để mà lo, đúng không anh? Rồi chừng nào thì em mới được đi quẩy ở Los Angeles đây? Thì bác sĩ Fauci đã nói rằng hy vọng mùa thu năm 2021 sẽ là lúc mà xã hội có thể trở lại bình thường từng bước. Nghe thì rất là xa, nhưng mà Covid thì nó giống như là một vết thương lòng. Chúng ta để yên cho nó thì nó sẽ lành rất là nhanh, nhưng mà càng giãy giụa, càng vùng vẫy thì nó sẽ càng lâu lành hơn rất là nhiều. Và Tổng thống Trump đã có thể cứu vãn tình hình sớm hơn. Thế nhưng cơ hội này đã qua rồi, khi mà lịch dịch đã lây lan quá nhanh. Câu chuyện của bây giờ là chúng ta sẽ ngồi yên, tĩnh tâm và tin tưởng vào những chuyên gia kinh tế. Chỉ có thời gian và vaccine mới thể chữa lành được vết thương này mà thôi. Sợ đúng không anh? Nhưng mà thôi, em cũng quyết không chịu bó tay luôn. Chúng ta phải bắt tay vào nhau theo nghĩa bóng, nuốt cục tức và tiếp tục tuân thủ biện pháp phòng chống để qua được con răng này, đúng không quý vị? Và đây cũng là lúc chúng tôi chào tạm biệt và trả lại cuộc sống giãn cách cho quý vị. Nếu không đeo khẩu trang thì sẽ khẩu nghiệp, và nếu không nói thì sẽ không biết. Bye bye. Bye.